Chào mọi người! Nếu bạn đang ấp ủ mở một quán cà phê, một shop bán hàng nhỏ hay khởi nghiệp với một ý tưởng riêng, nhưng chưa biết bắt đầu từ đâu, giấy tờ cần gì, thủ tục pháp lý ra sao, làm sao để đúng, đủ mà vẫn nhanh gọn, thì video này chắc chắn là dành cho bạn. Mình là Terry và mình vừa tự tay hoàn thành toàn bộ quy trình thành lập hộ kinh doanh và công ty từ A tới Z mà không cần thuê dịch vụ. Trong quá trình đó, mình đã gặp đủ loại rắc rối, mất thời gian vì những lỗi nhỏ xíu mà gần như không ai chia sẻ trước. Trong video này, mình sẽ bật mí cho bạn cách chọn hình thức phù hợp, hộ kinh doanh hay công ty doanh nghiệp, thủ tục, quy trình, giấy tờ cần chuẩn bị và cách đăng ký từng bước một. Những lỗi thường gặp và mẹo tiết kiệm chi phí, thời gian, Terry sẽ chia sẻ hết trong phần này. Tất cả đều dựa trên trải nghiệm thực tế của mình và mình đảm bảo bạn hoàn toàn có thể tự làm được, không tốn một đồng phí dịch vụ. Vậy nên hãy xem đến cuối video, bạn có thể điều chỉnh tốc độ phát ở phần cài đặt cho phù hợp với bạn. Giờ thì bắt tay vào biến ý tưởng của bạn thành hiện thực, đúng quy định mới nhất từ giữa năm 2025 trở đi nhé. Trong năm 2025, nhiều chính sách và quy định đã thay đổi đáng kể, không chỉ liên quan tới việc sát nhập hợp nhất các tỉnh, thành phố, mà các thủ tục hành chính với cơ quan nhà nước cũng có sự điều chỉnh. Ví dụ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã được hợp nhất vào Bộ Tài chính, dẫn đến giấy đăng ký kinh doanh hiện tại được thể hiện do Bộ hoặc Sở Tài chính cấp. Ngoài ra, năm nay cũng có nhiều luật mới thay đổi và ban hành, ảnh hưởng ít nhiều đến quá trình nộp hồ sơ đăng ký kinh doanh. Trong video này, mình sẽ chia sẻ những điểm mới và thông tin cập nhật mà Terry biết được. Dù có nhiều thay đổi nhưng hiện tại, việc quản lý doanh nghiệp vẫn tuân theo Luật Quản lý Doanh nghiệp 2020. Từ ngày 1 tháng 7 2025, việc cân nhắc thành lập mới hay chuyển đổi loại hình, nhiều người sẽ đặt câu hỏi, nên chọn hộ kinh doanh hay công ty, doanh nghiệp, cách nào tốt và thuận tiện hơn? Đặc biệt, theo quy định mới, dự kiến áp dụng từ 1 tháng 1 2026, hình thức hộ kinh doanh khoán sẽ bị bãi bỏ. Tuy nhiên, việc thực hiện sẽ tùy thuộc vào lộ trình và hướng dẫn chi tiết của các bộ ngành liên quan. Họ sẽ ban hành hướng dẫn trong thời gian tới. Nếu hộ khoán chính thức kết thúc, chúng ta chỉ còn 2 nhóm loại hình kinh doanh chính. 1. Hộ kinh doanh cá thể theo hình thức kê khai. 2. Công ty bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn 1 thành viên, 2 thành viên, cổ phần, tư nhân, nói chung là doanh nghiệp. Ở phần 1 này, chúng ta sẽ đi vào so sánh chi tiết hộ kinh doanh và công ty, doanh nghiệp. 1. Các điểm giống và khác nhau chính. Điểm qua các điểm giống nhau, cả hai đều phải xuất hóa đơn để ghi nhận doanh thu làm cơ sở tính thuế. Phải báo cáo thuế định kỳ, bạn có thể lựa chọn theo tháng, quý và lưu trữ sổ sách chứng từ trong quá trình hoạt động. Điểm khác nhau. Dựa vào tiêu chí vốn, hộ kinh doanh không có khái niệm vốn điều lệ, chủ hộ tự khai theo khả năng, pháp luật không quy định vốn tối thiểu. Đối với công ty hoặc doanh nghiệp, có vốn điều lệ ghi trong điều lệ, đó là tổng tài sản chủ sở hữu cam kết góp, không quy định tối thiểu. Từ ngành có vốn pháp định như chứng khoán, vàng, bảo hiểm, bất động sản, vân vân. Về quy mô nhân sự, đối với hộ kinh doanh từ 1 tới 10 lao động, trên 10 lao động thì phải khai báo hộ kinh doanh quy mô lớn, chỉ đăng ký tại một địa điểm duy nhất là trụ sở chính, không có chi nhánh. Tuy nhiên có thể hoạt động tại nhiều địa điểm khác nhau nhưng phải chọn một địa điểm là trụ sở chính và thông báo các địa điểm kinh doanh còn lại cho cơ quan quản lý. Đối với công ty, số lượng thành viên từ 1 tới 50 và không giới hạn số lượng lao động, có thể mở chi nhánh, văn phòng tại nhiều nơi nếu có nhu cầu. Về tiêu chí, tư cách pháp nhân, đối với hộ kinh doanh không có tư cách pháp nhân, chủ hộ sẽ chịu trách nhiệm vô hạn bằng toàn bộ tài sản cá nhân. Đối với công ty và doanh nghiệp, có tư cách pháp nhân, có con dấu riêng, thành viên chỉ chịu trách nhiệm hữu hạn trong phạm vi vốn góp. Về thủ tục hành chính, đơn giản, nộp hồ sơ tại Ủy ban Nhân dân cấp xã theo Nghị định 125/2025 đổi mới, không cần vốn điều lệ, không ép buộc vốn khai báo, hiện tại có thể nộp qua cổng đăng ký kinh doanh quốc gia, xử lý từ 3 tới 5 ngày làm việc. Đối với doanh nghiệp, phức tạp hơn, soạn thảo vốn điều lệ, nộp hồ sơ tại Sở Tài chính hoặc qua cổng đăng ký kinh doanh quốc gia, xử lý từ 5 tới 7 ngày, có thể ủy quyền đại diện nộp hồ sơ. Về chế độ thuế, đối với hộ kinh doanh có áp dụng thuế khoán tùy thuộc vào doanh thu dự kiến đến hết năm 2025. Với hộ kinh doanh có doanh thu trên 1 tỷ đồng một năm, đang khai thuế khoán sẽ chuyển sang nộp thuế theo phương thức kê khai từ ngày 1 tháng 6 2025.
Đóng thuế môn bài được miễn thuế năm đầu, nhưng năm 2026 bỏ luôn thuế môn bài nên có thể nói là nộp thuế môn bài là $0. Thuế giá trị gia tăng thu nhập cá nhân theo tỷ lệ như thương mại và phân phối hàng hóa sẽ là 1.5%, ăn uống sản xuất sẽ là 4.5% và dịch vụ là 7% và tính trực tiếp dựa vào tổng doanh thu của bạn. Nếu doanh thu dưới 100 triệu đồng một năm sẽ được miễn, từ năm 2026, doanh thu dưới 200 triệu đồng một năm sẽ được miễn. Xuất hóa đơn trực tiếp không phải hóa đơn giá trị gia tăng, là căn cứ chỉ chứng minh được chi phí, không được giảm trừ phần giá trị gia tăng. Đối với công ty, sẽ đóng thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp và thuế thu nhập cá nhân nếu có, thuế xuất nhập khẩu nếu xuất và nhập khẩu, thuế môn bài tính theo vốn điều lệ, nếu trên 10 tỷ đồng sẽ là 3 triệu một năm, dưới hoặc bằng 10 tỷ đồng sẽ là 2 triệu một năm, sẽ được miễn thuế môn bài năm đầu. Tương tự vào năm 2026 sẽ bỏ thuế môn bài, nên được tính là sẽ không đóng thuế này nữa. Xuất hóa đơn giá trị gia tăng, tính thuế theo lợi nhuận kinh doanh và tạm đóng, sẽ được quyết toán thuế thu nhập doanh nghiệp trong năm dương lịch. Sẽ được giảm thuế giá trị gia tăng từ 10% xuống 8% từ ngày 1 tháng 7 2025 đến hết ngày 31 tháng 12 2026. Về tiêu chí, khả năng mở rộng, đối với hộ kinh doanh, hạn chế chỉ kinh doanh tại địa điểm đăng ký, không mở được chi nhánh. Đối với công ty, linh hoạt có thể thêm thành viên, mở chi nhánh, huy động vốn lớn hơn, có nhiều cổ đông, thích hợp để mở rộng quy mô. Về mức độ uy tín, đối với hộ kinh doanh, thường thấp hơn do quy mô nhỏ và chủ yếu kinh doanh tại địa phương. Đối với doanh nghiệp, được đánh giá cao hơn về uy tín và đáng tin cậy trong quan hệ với khách hàng, đối tác và ngân hàng. Báo cáo tài chính, đối với hộ kinh doanh thì không cần. Đối với công ty, phải thực hiện báo cáo tài chính hàng năm. Về chi phí vận hành, đối với hộ kinh doanh, không giảm trừ. Đối với công ty, sẽ được tính chi phí giảm trừ để giảm thuế. Phần 2, mình sẽ tổng hợp nhanh các chính sách mới liên quan tới hộ kinh doanh và công ty hay doanh nghiệp. Bối cảnh và chính sách mới. Theo Nghị quyết 68 của Đảng, nhà nước sẽ đặt mục tiêu chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể thành doanh nghiệp theo lộ trình vào năm 2030 và 2045. Chính sách khuyến khích thành lập công ty, áp dụng nhiều ưu đãi về thuế và thủ tục để hỗ trợ trong giai đoạn đầu hoạt động. Luật thuế thu nhập doanh nghiệp 2025 sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2025. Quyền lợi và ưu đãi. Đối với việc miễn thuế, đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ sẽ được miễn thuế thu nhập doanh nghiệp 3 năm đầu kể từ ngày thành lập. Về thuế suất thu nhập doanh nghiệp mới áp dụng từ ngày 1 tháng 10 năm 2025 sẽ theo bảng sau. Nếu doanh thu của bạn dưới 3 tỷ thì thuế suất áp dụng sẽ là 15%. Từ 3 tỷ đến dưới 50 tỷ sẽ là 17%. Từ đủ 50 tỷ trở lên sẽ là 20%. Đối với các hoạt động tìm kiếm và thăm dò khai thác dầu khí sẽ từ 25 tới 50%, còn tùy thuộc vào vị trí và điều kiện. Đối với hoạt động thăm dò khai thác tài nguyên quý hiếm như vàng, bạch kim, đá quý, v.v., thuế suất áp dụng sẽ là 50%. Lưu ý đối với thuế thu nhập doanh nghiệp sẽ được tính trên lợi nhuận, tức là doanh thu trừ đi chi phí hợp lệ. Lưu ý khi áp dụng, luật và các chính sách hỗ trợ còn rất mới, chưa có nhiều tình huống thực tế để tham chiếu. Vì vậy bạn cần xem xét ngành nghề kinh doanh của mình để xác định thuế suất áp dụng. Ví dụ như thế nào là doanh nghiệp vừa và nhỏ, thuế suất cho ngành của mình là bao nhiêu. Theo dõi các công văn và văn bản hướng dẫn từ Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế và các cơ quan liên quan. Tính toán chi phí và lợi ích trước khi quyết định chuyển đổi từ hộ kinh doanh lên công ty. Terry đang chia sẻ theo thông tin tổng hợp và mang tính tham khảo, không thay thế cho việc tư vấn pháp lý và thuế chuyên sâu. Quyết định định hướng phát triển. Từ góc nhìn và trải nghiệm của mình, Terry gợi ý như sau. Chọn hộ kinh doanh kê khai nếu bạn đang làm trong ngành dịch vụ nhỏ lẻ, có tỷ suất lợi nhuận cao, ít chi phí phát sinh và không cần chứng minh nhiều khoản chi. Đây là hình thức gọn nhẹ, thủ tục đơn giản, phù hợp để bắt đầu nhanh. Chọn công ty nếu bạn cần xuất hóa đơn giá trị gia tăng để khách hàng khấu trừ thuế, dự định đầu tư vốn lớn ban đầu hoặc hoạt động trong ngành sản xuất thương mại B2B với tỷ suất lợi nhuận thấp. Hình thức này giúp bạn dễ dàng mở rộng quy mô và hợp tác với các đối tác lớn. Còn bạn thì sao? Hãy cân nhắc kỹ thời điểm và loại hình phù hợp để triển khai theo hướng bạn mong muốn nhé. Vì nội dung hôm nay khá dài và chứa nhiều thông tin pháp lý, mình xin phép tạm dừng ở đây để bạn có thời gian suy nghĩ các chiến lược và lựa chọn hướng đi phù hợp. Hẹn gặp bạn ở phần 2 vào đầu tuần sau, sẽ là phần thực chiến, thủ tục, giấy tờ, từng bước đăng ký chi tiết, kèm theo những lỗi thường gặp và mẹo tiết kiệm chi phí, thời gian từ chính trải nghiệm của mình. Và nếu thấy video này hữu ích, đừng quên like, share để nhiều người cùng biết.
và để lại comment chia sẻ lựa chọn của bạn hoặc bất kỳ thông tin bổ sung nào hữu ích cho cộng đồng, vì chúng ta đang học hỏi cùng nhau.